Xin chào tất cả các bạn, thì hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn cách để chúng ta có thể làm hiệu ứng đánh chữ. Sau đây là một cái demo. Thì trên mạng nó cũng có rất là nhiều cách, mà ở đây thì mình xin giới thiệu cách mà đơn giản nhất và các bạn có thể làm. Thì mình xin bắt đầu nhé, thì nó rất là đơn giản. Sẽ xóa cái này đi và mình tạo một đoạn text mới. Căn lại cho một chút nữa. Rồi. Ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái hàm là các bạn vào số text này và đây các bạn chuyển cho cái đây này và các bạn copy cái hàm này vào đây, thì mình sẽ show ra cái hàm này cho các bạn. Trong hàm này nó có một số tham số như là blinking speed, có nghĩa là cái tốc độ mà cái con trỏ nó nhấp nháy ấy. Speed thì có nghĩa là nó có nghĩa là cái tốc độ đánh ấy. Và start x có nghĩa là cái con trỏ nó sẽ đặt ở đâu. Thì các bạn có thể dùng tham số này, hoặc là các bạn có thể các bạn thay đổi cái tham số này sao cho nó hiệu quả thì các bạn phải được. Ví dụ như kiểu mình muốn cho nó nhanh lên, đúng không ạ, mình sẽ dùng cái này xem nó như nào. Đó, rất là nhanh hơn, đúng không ạ. Chỉ cái này đi. Rồi, rất đơn giản vậy thôi. Mình sẽ copy cái đoạn mã code này gửi cho các bạn ở dưới phần mô tả của video. Cảm ơn các bạn rất nhiều nha.